Khi nghe đến cụm làm giàu nhanh, rất nhiều người trong chúng ta giật mình sợ hãi, tại vì là cụm từ này tương đồng với sự lừa đảo. Tuy nhiên, ở trong cuốn sách rất nổi tiếng của tỷ phú người Mỹ MJ DeMarco có tên là The Millionaire Fast Lane, hay tiếng Việt còn gọi là Triệu phú thần tốc, tác giả cho rằng làm giàu nhanh hoàn toàn có thể và không hề lừa đảo. Cái mà mọi người thường hay bị lừa đảo ấy, đấy là làm giàu dễ. Không có một cái gì mà có thể mang lại tiền nhiều, nhanh mà lại dễ được cả. Đây là một cuốn sách hay nhất về kinh doanh mà mình đã từng đọc. Tuy nhiên, cái cách viết của nó không dễ hiểu. Thứ nhất là bởi vì là có rất nhiều công thức và ngôn ngữ chuyên ngành, khó để những ai chưa biết nhiều về tài chính cá nhân và chưa từng kinh doanh có thể hiểu được. Cái thứ hai là cách viết của tác giả nó hơi thái quá một chút, nó hơi gây hấn, thiếu sự cân bằng. Do vậy, trong video ngày hôm nay mình sẽ đưa đến cho các bạn những bài học quan trọng nhất với cách hiểu dễ nhất từ cuốn sách này, nhưng với một góc nhìn cân bằng hơn, mình nghĩ là dễ tiếp thu và dễ tiếp cận hơn đối với các bạn khán giả người Việt Nam và những ai chưa biết nhiều về tài chính cá nhân và chưa từng kinh doanh. Trước hết, tác giả phân tích có 3 con đường trong tài chính mà chúng ta đang đi. Con đường đầu tiên là sidewalk hay là vỉa hè. Con đường thứ hai là slow lane hay là con đường đi chậm. Và con đường thứ ba là fast lane hay là đường đi nhanh, cũng chính là nội dung chính của cuốn sách. Đầu tiên, với những người ở sidewalk, tượng trưng là những người đang đi bộ ở trên vỉa hè. Đây là những người mà họ không quan tâm đến tình hình tài chính của mình. Họ để mọi thứ thả nổi. Tại mình không biết là mình kiếm được bao nhiêu, mình không biết mình tiêu bao nhiêu, lương tháng này đến đâu, tiêu hết tháng đó. Mình sống hôm nay, không biết ngày mai, cái con đường tiếp theo của mình không biết nó sẽ như thế nào. Ở đây, tác giả có nhấn mạnh rằng số tiền lương bạn kiếm được không quan trọng, mà quan trọng rằng là bạn có thực sự hiểu về tình hình tài chính của mình, bạn có thực sự đang biết con đường mình đang đi hay không. Cái nhóm thứ hai là nhóm slow lane hay là cái nhóm đi chậm. Ở đây mình lấy hình ảnh là một người đang đi xe đạp ở trên đường làng. Đây là một con đường của những người đi làm công ăn lương bình thường, những người có mong muốn làm giàu chậm mà chắc. Cái công thức để làm giàu theo phương pháp này mình đã nói rất là kỹ ở một video trước có tên là làm giàu an toàn theo 7 bước của chuyên gia tài chính Dave Ramsey. Có nghĩa rằng là mình sẽ đi làm chăm chỉ hàng ngày này, mình sẽ kiếm tiền từ lương này, sau đó mình sẽ xây dựng quỹ khẩn cấp để cho ngày mưa ngày nắng này, rồi mình sẽ trả hết nợ nần này, rồi mình sẽ tiết kiệm tiền mua nhà này, đóng học phí cho con này, mình sẽ trả hết nợ nhà này. Và cứ như thế từng bước thì mình sẽ có được sự ổn định về tài chính. Nhưng mà cái điểm yếu của nó ấy là thứ nhất ấy, nó yêu cầu rất nhiều thời gian. Do vậy khi mà bạn đạt được cái sự ổn định về tài chính ấy, bạn trả hết nợ nần này, bạn trả hết nợ nhà này, bạn có khoản tiết kiệm cho bản thân, cho con, cho hưu trí, thì lúc đấy khả năng cao bạn cũng đã đến tuổi về hưu rồi. Tức là mình cơ thể rệu rã hoặc là mình cũng quá mệt mỏi rồi. Lúc đấy cái khoản tiền mình tiết kiệm ấy sẽ để cho mình dưỡng già. Cái thứ hai là bởi vì cái sự chậm mà chắc ấy, nó sẽ yêu cầu mình là hàng ngày trong cuộc sống mình sẽ phải có sự tiết kiệm nhất định. Ví dụ như là cái lương tháng của mình nó rất là ổn định ở một cái vị trí này thôi, thì nếu mà mình không có sự thay đổi về lương, mình không có kinh doanh, mình không có làm thêm gì hết á, mình chỉ theo cái mức lương đó, thì mình sẽ phải đong đo cái cuộc sống hàng ngày. Mình sẽ phải cân nhắc rằng hôm nay mình sẽ ăn gì này, rồi tháng này mình có nên đi du lịch không, rồi ngày mai mình sẽ như thế nào. Chứ mình không thể nào sống một cuộc sống YOLO được. Đấy là cái khó của cái việc mà mình làm giàu chậm. Điểm khó thứ ba của phương pháp này đấy là việc mình đổi thời gian để lấy tiền. Là ví dụ mình đi làm thuê, hoặc là mình đi làm công chức, hoặc là mình đi làm văn phòng hàng ngày cho một tổ chức hoặc là một đơn vị cá nhân nào đấy, thì là mình đã đổi cái 8 tiếng làm việc của mình để mình lấy tiền lương, đổi lấy cái sự ổn định đấy bằng thời gian của mình. Mình không có cách nào khác, bởi vì là mình buộc là mình phải đến công ty hoặc là mình phải làm cái điều này đúng cái thời gian này, và mình phải làm trong một thời gian dài, hoặc là mình có đủ tuổi lao động để nhận lương hưu chẳng hạn. Cái việc mà mình đổi thời gian lấy tiền ấy, nó rất là khó để mình có thể làm cái điều gì mà mình mong muốn. Ví dụ là hôm nay mình muốn nghỉ việc, mình đi ra đâu đấy ở một thời gian chẳng hạn. Hôm nay mình mệt quá, mình muốn nghỉ một chút cũng khó khăn, hoặc là mình muốn có một cái sở thích ở đấy mình rất muốn làm trong cuộc đời, nhưng mình lại phải đợi, ví dụ như hết giờ làm, hoặc là khi mà mình đã về hưu rồi mình mới làm được. Thì đây chính là cái khó khăn của việc đi một cái con đường chậm, một cái con đường mà nó rất là tốt so với đại đa số, nhưng mà có thể một số người khác thì nó chưa đủ.
Thế do vậy mới đến với con đường thứ ba. Con đường thứ ba là con đường nhanh. Ở đây mình lấy ví dụ là một chiếc xe ô tô đang chạy trên đường cao tốc. Tức là với chiếc xe ô tô bạn đã có vận tốc nhanh rồi và bạn đi trên đường cao tốc nó sẽ băng băng để đưa cho bạn đến đích nhanh hơn. Và nhanh hơn là bao nhiêu? Thì ở trong cuốn sách này tác giả nói rằng là con đường đi làm giàu nhanh có thể là từ 6 năm đến 10 năm. Tức nó không phải là một cái sự kiện mà nó là cả một quá trình. Thế nhưng mà quá trình đấy nó không phải hàng chục năm như con đường làm giàu chậm, và nó không phải là không bao giờ như là con đường đi ở vỉa hè. Và cách làm như thế nào để đạt được con đường nhanh đấy, làm sao để mình có lên được ô tô và đi được cao tốc, thì đấy chính là kinh doanh. Thì mọi người nghe xem đây có thể nói rằng là ủa, cái này thì có phải cái lời khuyên mới mẻ gì đâu, cha ông ta vẫn nói rằng là phi thương bất phú, đúng không? Thì đây không phải là một cái góc nhìn mới. Tuy vậy, tất cả những bạn nào đã từng nghe cái câu phi thương bất phú, các bạn có nghe rằng là làm như thế nào để có thể kinh doanh được không? Mình biết rằng là mình cần phải kinh doanh thì mới có tiền, nhưng mà làm như thế nào? Bản thân mình là một người đọc rất nhiều sách về tài chính, cả Việt Nam, cả nước ngoài, bằng rất nhiều thứ tiếng. Thế nhưng đây là cuốn sách đầu tiên mà mình mới thấy được rằng là tác giả liệt kê rõ ràng các mô hình để kinh doanh, công thức làm sao để thành công, cụ thể từng con số một. Cuốn sách chỉ ra 5 mô hình kinh doanh tốt nhất, có chỉ số thu nhập thụ động cao nhất. Mô hình thứ nhất là mô hình rental hay là thuê. Cái ví dụ kinh điển nhất mọi người đều biết đấy là cho thuê nhà. Chẳng hạn bạn có một căn nhà dư hoặc là một phòng trống, bạn cho người khác thuê thì hàng tháng bạn sẽ có tiền thuê nhà từ đó để sinh sống và đầu tư thêm. Người ta cũng có thể cho thuê tài nguyên hay là quyền sở hữu trí tuệ. Chẳng hạn như bạn có thể thấy có rất nhiều người nghệ sĩ họ sáng tác bài hát hay là biểu diễn bài hát một lần, và mỗi khi mà bài hát đấy được sản xuất lại hay là được trình chiếu thì họ lại có một cái khoản hoa hồng nho nhỏ. Thì đây chính là một hình thức cho thuê. Hình thức thứ hai là máy tính, phần mềm hay còn gọi chung là công nghệ. Với cái hình thức này thì mình là một người có thể tạo ra một cái app điện thoại chẳng hạn, thì người ta có thể sử dụng. Càng nhiều người dùng cái app đấy thì mình lại càng có nhiều thu nhập. Hoặc là mình cũng có thể viết phần mềm cho những cái hãng, ví dụ như là Microsoft, Apple hay là những cái công ty sản xuất game chẳng hạn. Thì mỗi khi mà cái phần mềm của mình được mua thì mình sẽ nhận được thu nhập từ đấy. Mô hình thứ ba là mô hình kinh doanh của chính mình, đấy là content hay là nội dung. Mô hình này về cơ bản là bạn tạo ra thông tin, có thể là thông tin ở trên nền tảng số, ví dụ như là YouTube, podcast, blog, hay là bạn cũng có thể tạo ra thông tin dưới dạng sách. Chẳng hạn như mình có một cuốn sách về chủ nghĩa tối giản. Tức là mình chỉ cần tạo ra nội dung một lần và mình có thể bán làm nhiều lần, hoặc các bạn có thể xem đi xem lại các cái video mà mình làm trên YouTube chẳng hạn. Thì mỗi khi bạn mua sách của mình hay là bạn xem những cái video trên mạng xã hội thì mình cũng được một cái khoản tiền nhất định để duy trì và phát triển cái nền tảng kinh doanh của mình. Mô hình kinh doanh thứ tư là phân phối, tức là bạn là người trung gian đưa sản phẩm của một người nào đấy đến cho khách hàng. Chẳng hạn như ở Mỹ có Amazon thì ở Việt Nam có Shopee. Bản thân mình cũng đang có một cái shop ở trên Shopee để bán những cái sản phẩm sổ và sách của mình chẳng hạn. Có rất nhiều cái mô hình trung chuyển mà các bạn có thể thấy trong cuộc sống hàng ngày của mình. Ví dụ như là khi mình mua đồ ăn qua mạng này, khi mình đặt vé máy bay này, khi mà mình làm bất kỳ một cái gì đấy trên một cái nền tảng đấy giúp cho mình tới được cái dịch vụ, cái sản phẩm nhanh hơn, thì đấy chính là cái đơn vị trung gian, trung chuyển. Mô hình cuối cùng liên quan đến nhân sự. Để có thể chạy được cả một bộ máy thì có những mô hình mình có thể làm một mình, nhưng mà đa phần là phải có thêm nhân sự. Và có rất nhiều khi mà những cái mô hình phía trước ấy nó lồng ghép lẫn nhau. Chẳng hạn như là ví dụ với Shopee, thì Shopee là một mô hình phân phối nhưng mà cũng là một mô hình công nghệ, bởi vì nó chạy trên ứng dụng công nghệ cao chẳng hạn. Thì những cái mô hình này nó đan cài với nhau và luôn luôn là thường có một bộ máy con người đằng sau đấy. Ví dụ như là chăm sóc khách hàng này, hay là kiểm duyệt nội dung này, hay là tạo ra những cái ứng dụng mà mình sử dụng. Thì đối với một người làm kinh doanh, đây là một cái mà bạn rất nên chú tâm và cân nhắc. Khi mà mình làm một mình, chẳng hạn như mình là một người làm content ban đầu là solo, mình làm tất cả mọi thứ, quay video, dựng video, làm nội dung, phân phối content của mình toàn bộ là một mình, thì tất cả lợi nhuận mình có được từ video mình đều bỏ vào túi của mình, hoặc là mình đầu tư trở lại những cái video tiếp theo. Thế nhưng khi mà mình có team rồi thì mình sẽ có người giúp cho mình edit video chẳng hạn, giúp cho mình quay chẳng hạn, giúp mà mình phân phối chẳng hạn, thì mình có thể làm được nhiều video hơn, chất lượng hơn. Thế nhưng mình sẽ phải chia sẻ lợi nhuận cho người khác. Do vậy cái quyết định rằng là mình giữ cái mô hình của mình là cái mô hình mà không có nhiều người, hoặc là không có người nào khác trừ mình, hay là cái mô hình mà mình sẽ cộng tác với ít người, nhiều người hay rất nhiều người, là một cái yêu cầu tất yếu và một cái quyết định mà bất cứ ai làm kinh doanh cũng cần phải cân nhắc.
Sau khi tham khảo cả 5 mô hình kinh doanh vừa rồi thì các bạn có thể tự hỏi rằng tại sao có những người trong cuộc sống mà tôi thấy họ cũng có nhà cho thuê, rồi tôi thấy họ cũng làm content, rồi tôi thấy họ cũng phân phối sản phẩm, tại sao họ không giàu và không giàu nhanh, tại sao họ không trở thành triệu phú? Thì đâu là sự khác biệt giữa người làm kinh doanh thông thường và những người làm kinh doanh thành công, những người mà như tác giả nói là trên con đường trở thành triệu phú nhanh nhất? Thì trong cuốn sách tác giả có giới thiệu một cái quy luật rất là thú vị có tên là The Law of Effect, hay còn gọi là quy luật ảnh hưởng. Nói một cách đơn giản rằng là nếu mà bạn muốn kiếm được tiền triệu thì bạn phải tạo ảnh hưởng cho triệu người. Và triệu ở đây mình nói là triệu đô chứ không phải là triệu tiền Việt. Tại mình muốn kiếm được hàng triệu đô thì cái sự ảnh hưởng của mình phải có giá trị lên đến hàng triệu. Và điều này chịu ảnh hưởng bởi hai thứ: scale và magnitude. Hiểu một cách đơn giản, scale có nghĩa là sản phẩm của bạn bán được cho bao nhiêu người, cái chiều rộng, cái độ lan tỏa của sản phẩm dịch vụ của bạn. Magnitude là chiều cao của giá trị sản phẩm, hay còn gọi một cách dân dã rằng là cái sản phẩm dịch vụ của bạn đang bán với giá bao nhiêu. Nếu mà bạn muốn nhận được 1 triệu đô la thì sản phẩm của bạn có thể bán với hai cách. Nếu bạn có một sản phẩm giá thấp, 1 đô, thì mình cần phải bán cho hàng triệu người thì mình mới có thể trở thành triệu phú. Còn nếu bạn có sản phẩm giá cao lên đến hàng triệu đô thì bạn chỉ cần bán cho rất ít người. Thì tất nhiên đây là những cái ví dụ mà tương đối extreme, thái quá để mình có thể hiểu được cái nội dung, cái ý tưởng của công thức này. Nhưng mình có thể thấy nó hàng ngày trong cuộc sống. Chẳng hạn như một cái cánh xôi, chẳng hạn một cái bát xôi nó chỉ khoảng độ 10.000 thôi. Nhưng mà nếu ngày hôm đấy mà cô ấy bán được cho 100 người thì có phải là được rất nhiều lợi nhuận không? Nhưng mà ví dụ một cái doanh nghiệp khác mà họ bán máy ảnh chẳng hạn, cái máy ảnh cái trị giá rất là cao, có thể cả ngày họ chỉ bán được 1 chiếc hoặc là vài chiếc thôi, nhưng mà cái biên lợi nhuận từ việc bán máy ảnh đấy có thể nuôi sống được cái doanh nghiệp của họ, có thể giúp cho họ làm giàu. Có những trường hợp mình có thể cộng cả scale và magnitude, tức là mình vừa bán cho rất nhiều người và mình vừa bán với giá cao thì mình sẽ trở thành tỷ phú. Chẳng hạn như máy tính MacBook này của Apple, giá thành và giá trị rất cao lên tới hàng ngàn đô la, nhưng mà hàng năm vẫn bán được hàng triệu máy trên toàn thế giới. Nhưng có công thức đúng rồi cũng chưa chắc mình đã có thể xây dựng được một doanh nghiệp thành công, bởi vì có rất nhiều điều mình phải học và phải rèn luyện và phải nâng cao tầm tri thức của mình khi là một chủ doanh nghiệp. Ở trong cuốn sách tác giả nói về 5 điều mà bất kỳ chủ doanh nghiệp nào cũng cần phải cân nhắc khi xây dựng doanh nghiệp cá nhân của mình. Thứ nhất, để có thể thành công thì người chủ doanh nghiệp phải kiểm soát được tất cả các phần ở trong doanh nghiệp của mình. Có thể là về sau này bạn thuê người hoặc là bạn có cộng tác, đồng sự làm những cái mảng nhất định ở trong doanh nghiệp của mình, nhưng bạn phải là người hiểu cái quy trình làm cái việc đó như thế nào. Bạn phải biết làm công việc đấy và bạn phải theo sát những người làm cùng của mình để đảm bảo là công việc của mình, cái kết quả của mình phải đúng như dự kiến. Một trong những ví dụ về sự kiểm soát chính là sự ra đời của công ty của mình tại Việt Nam. Tất cả đều bắt đầu từ cuốn sách này, một cuốn sách về chủ nghĩa tối giản. Đây là cuốn sách đầu tay của mình và cũng là lần đầu tiên mình xuất bản, nên mình có cộng tác với một thương hiệu sách và họ giúp cho mình đưa được cuốn sách ra đời và phân phối tại Việt Nam. Thế nhưng mà sau khi tái bản được một vài ấn bản thì cuốn sách bắt đầu hết hàng. Và nếu mà các bạn đã theo dõi mình một thời gian dài thì các bạn cũng biết rằng là có một giai đoạn mà các bạn ở trên YouTube hỏi rất nhiều là: chị ơi, mình muốn mua cuốn sách của bạn, mình không kiếm được, làm sao mua được? Thì lúc đó mình có hỏi lại đơn vị cộng tác của mình thì họ có nói rằng là rất tiếc thương hiệu của mình không có định hướng tái bản lại cuốn sách vì muốn tập trung xuất bản lại cuốn sách mới. Do vậy khi mình nhận ra mình không có quyền kiểm soát về đầu ra của sản phẩm của mình thì nó là một cái động lực để khiến cho mình mong muốn là tạo ra một doanh nghiệp để mình có thể kiểm soát từ A đến Z. Mình đã là tác giả, mình đã có nội dung, mình có tác quyền. Bây giờ mình muốn kiểm soát được cả phần minh họa, cả phần in ấn và cả phần phân phối nữa. Thế do vậy mình đã lập ra công ty ở Việt Nam để tạo ra phiên bản mới hơn của cuốn sách của mình. Đây là phiên bản này và hiện nay các bạn có thể mua ở trên tất cả các sàn giao dịch. Với cái sự kiểm soát này mình đảm bảo rằng là sẽ luôn luôn có sách cho độc giả và sách luôn ở cái mức độ giá trị cao nhất có thể, bởi vì khi mình cộng tác với người khác, người ta chỉ có thể giúp mình được nhất định thôi, không ai có thể yêu doanh nghiệp của mình như mình được. Thì khi mình nắm quyền kiểm soát thì mình cũng nắm sự sản xuất, nắm sự thay đổi, nắm sự tăng trưởng hơn rất nhiều. Điểm quan trọng thứ hai là entry hay là đầu vào của thị trường. Cái điều này nó nhắm đến việc là khi bạn muốn tạo ra một doanh nghiệp nào đấy ở trong một cái nền công nghiệp nào đấy thì bạn phải xem rằng là có dễ để cho người khác
làm công việc y hệt như mình hay không. Khi mà nó rất là dễ để có thể làm cái điều đấy thì cái độ cạnh tranh nó sẽ tăng cao. Tại sao rất ít người làm kinh doanh đa cấp mà thành công được ấy? Bởi vì là cái sản phẩm ấy thì ai cũng bán. Tức là nhà phân phối họ đưa cho mình một cái sản phẩm chẳng hạn như là thực phẩm chức năng chẳng hạn. Tất cả mọi người ở trong cái hệ thống đa cấp đều bán cùng một cái sản phẩm đấy. Và ai cũng có thể chỉ cần đăng ký một cái là bán được luôn. Các bạn có thể thấy rằng là nó rất là dễ để mình có thể bán sản phẩm và mình bán ngay lập tức. Thì cái độ cạnh tranh nó rất là cao. Làm sao để mình có thể biết rằng là mình mua của bạn không phải mua của người kia. Thế khiến cho cái việc mà mình có thể thành công trong cái mô hình bán hàng đa cấp ấy nó rất là thấp. Điểm quan trọng thứ ba là need hay là nhu cầu của thị trường. Nói một cách đơn giản rằng là sản phẩm và dịch vụ của bạn có giải quyết được cái vấn đề gì mà người dùng, người xem, khán giả đang gặp phải, và cái giá trị bạn mang đến có giúp người ta giải quyết được vấn đề của họ hay không. Thì thay vì việc là mình nghĩ là mình phải làm gì để kiếm được nhiều tiền, làm sao để lấy được nhiều lợi nhuận nhất có thể, thì mình hãy nghĩ rằng là làm sao mình có thể đưa ra một cái giá trị, một cái giải pháp ở đấy giải quyết được cái vấn đề mà nhiều người đang gặp phải nhất. Thì đây cũng chính là cái câu hỏi mà thôi thúc mình tạo ra cái sản phẩm thứ hai của mình, có tên là The Present Day Planner, là cuốn sổ hiệu năng. Lý do lớn nhất tại sao mình tạo ra cuốn sổ này bởi vì là mình đã thử nghiệm rất nhiều cuốn sổ hiệu năng khác để lập kế hoạch hàng ngày, hàng tháng, hàng tuần, nhưng mà mình chưa thấy được một cuốn sổ nào mà thực sự thỏa mãn tất cả các nhu cầu của mình, tức là cả công việc và cả cuộc sống, và giúp cho mình làm việc hiệu quả nhưng vẫn tạo ra một cuộc sống cân bằng. Mình đã thử nghiệm nó trong suốt 5 năm liền và mình không thể sống thiếu nó được, tức là mình luôn mình phải cần có cái sản phẩm của mình. Và sau khi mình chia sẻ bạn bè mình thì mọi người cũng không sống nổi thiếu cái cuốn sổ này. Thì đó cũng là cái lúc mình nhận ra rằng là đây chính là cái nhu cầu của thị trường, và đây cũng là cái lúc mà mình cần phải đưa ra sản phẩm của mình. Thì đấy là một cái bài học mà cá nhân mình học được trong cái quá trình mình làm kinh doanh của mình. Thì đối với bạn, khi bạn tạo ra cái sản phẩm và dịch vụ của mình cần phải đặt ra câu hỏi là mình không chạy theo tiền, mình nên chạy theo cái giá trị và cái nhu cầu của thị trường. Cái sản phẩm và dịch vụ của mình có giải quyết được cái vấn đề nào mà mọi người đang đau đáu và chưa tìm được giải pháp ở đâu đó tốt hơn mình hay không. Điểm quan trọng thứ tư là thời gian. Khi mình xây dựng một doanh nghiệp bền vững và phát triển mạnh thì mình cần phải cố gắng tách rời doanh nghiệp và thu nhập của nó khỏi thời gian của mình. Cái điều này cực kỳ khó, và cũng là một cái điều mình đang cố gắng để xây dựng và phát triển hàng ngày. Mình cần phải tách bản thân mình ra để mình làm những cái công việc quan trọng hơn. Ví dụ mình lập tầm nhìn cho doanh nghiệp của mình chẳng hạn, mình có thời gian thư giãn để mình có thêm cái kiến thức và kỹ năng để làm sáng tạo chẳng hạn. Nó rất quan trọng cho chủ doanh nghiệp. Còn nếu bạn thấy những cái mô hình ví dụ như là bán hàng, đồ ăn chẳng hạn, có thể kiếm được rất nhiều tiền, không phủ nhận. Thế nhưng mà việc mà mình phải ở đấy bán hàng, nấu ăn hàng ngày nó sẽ khiến cho mình không thoát ra được. Ví dụ mình kiếm được rất nhiều tiền nhưng mà mình không có thời gian để mình tiêu tiền chẳng hạn. Hoặc mình kiếm được rất nhiều tiền nhưng vì hàng ngày mình ngồi đấy mình nhìn mấy cái chậu phở chẳng hạn, thì mình không có nghĩ rằng là có cách nào để mình có thể làm cho nó hiệu năng hơn. Mình có thể bán phở nhanh hơn, có thể xây dựng chuỗi phở chẳng hạn, hay là mình có thể làm cái chất lượng của mình cao hơn, ở cách nào đấy có thể đột phá hơn, để sau này nếu mà có những cái bên cạnh tranh khác nó cạnh tranh với hàng phở của mình thì mình vẫn có thể tồn tại và phát triển. Thì đấy chính là cái điều mình thấy là một cái bài học rất lớn của những người làm doanh nghiệp, là thời gian, làm sao có thể tách bản thân mình khỏi doanh nghiệp của mình nhưng vẫn giữ được tầm kiểm soát để cho mình không bị chệch hướng. Có 2 giải pháp cho việc này. Thứ nhất, mình phải tự động hóa doanh nghiệp của mình. Ví dụ như là mình phải xây dựng hệ thống để không cần có mình mọi thứ nó vẫn hoạt động. Cái thứ hai là mình cần phải sử dụng yếu tố con người. Trở lại câu chuyện là nếu mà mình làm tất cả mọi thứ của mình thì mình sẽ có tất cả cái đồng tiền ở vào túi mình, đúng không? Nhưng mình sẽ phải dùng rất nhiều thời gian. Mình không có thời gian nghỉ, mình phải tiếp tục chạy cái doanh nghiệp của mình. Nhưng bây giờ nếu mình có thể chia sẻ cái lợi nhuận đấy cho những người khác, mình thêm những cái team member vào để làm việc cho mình thì mình có thể dần mình rút ra khỏi doanh nghiệp và mình chỉ quan sát, mình chỉ suy nghĩ, mình chỉ làm việc điều phối thôi, mình chỉ làm quản lý thôi chứ mình không phải làm trực tiếp nữa. Thì đấy là 2 cái cách cơ bản nhất để mình có thể dần mình rút bản thân mình ra khỏi doanh nghiệp và lấy lại cái yếu tố thời gian này. Cuối cùng là scale hay là tăng trưởng. Ví dụ mình có một sản phẩm mà mình chỉ bán ở trong địa phương, ở trong quận huyện của mình thì nó sẽ chỉ rất nhỏ. Nhưng nếu mình có thể mở rộng ra tầm quốc gia, mình bán ở trên Shopee chẳng hạn, thì những người ở những cái tỉnh thành khác họ mua được sản phẩm của mình. Thì đây cũng là một cách mình tăng trưởng. Hay như hiện tại The Present Writer đang xây dựng cái store quốc tế để những cái sản phẩm của mình đến được với cộng đồng các bạn ở nước ngoài. Và
cả những bạn mà chưa biết đến The Present Writer chẳng hạn, thì đây chính là cách mình xây dựng doanh nghiệp của mình lớn dần hơn. Thì đấy chính là những cái điều quan trọng nhất mà những chủ doanh nghiệp cần phải cân nhắc khi mà mình bắt đầu xây dựng một đế chế riêng cho mình. Nếu bạn đang cảm thấy hơi ngợp với nội dung trong video này và không biết bắt đầu từ đâu, thì mình muốn dành một chút thời gian để xem lại cái mô hình ban đầu về 3 con đường, để xem rằng là chúng ta đang ở đâu trên con đường này. Đầu tiên là con đường sidewalk hay là đi bộ trên vỉa hè. Nếu mà bạn cảm thấy mình là một người mà mình chưa có nhiều kiến thức về tài chính cá nhân, rồi mình đang đi đâu đi đó ở trong cái hành trình cuộc sống của mình không biết mình tiêu xài như thế nào, tại sao mình mắc nợ và tại sao tháng nào lương mình nhận được rồi cũng hết veo và mình không có kế hoạch cho tương lai ấy, thì cái việc bạn có thể làm ấy, đầu tiên xem lại những gì mình đang có, thu nhập của mình bao nhiêu, mình đang tiêu như thế nào, có cách nào để mình có thể 1. Tăng thu, 2. Giảm chi được không, có cái bài học nào, có cuốn sách nào hay, có cái video nào bổ ích mình có thể xem để mình tăng cái khả năng tài chính của mình. Nói một cách khác, chẳng hạn như bạn có thể đeo thêm một cái kính để có thể nhìn đường rõ hơn. Bạn có thể cầm một cái la bàn hoặc cái GPS trong điện thoại để biết là cái con đường tiếp theo bạn nên đi là thế nào. Có thể mình chưa đi được lên một con đường dài, có thể mình chưa đi được nhanh, mà ít nhất với cái kiến thức của mình ấy, mình có thể rõ hơn, tỏ hơn con đường tiếp theo của mình. Thế là đã là một cái sự phát triển tốt hơn rất là nhiều so với việc mình chỉ thờ ơ đi bên cạnh cuộc đời của mình rồi. Tiếp theo tới cái nhóm đi chậm, thì cái hình ảnh của mình đưa ra là một người đang đi xe đạp ở trên đường làng. Thì cái điểm mình muốn nhấn mạnh ấy là đây vẫn là một con đường rất tốt cho với đại đa số mọi người. Các bạn có thể xem cái video trước của mình phân tích kỹ hơn về cái yếu tố này. Thế nhưng mà nếu các bạn muốn vẫn đi chậm, vẫn đi chắc nhưng mà nó đi nhanh hơn một chút xíu ấy, thì mình sẽ cần phải cân nhắc upgrade hay là nâng cấp cái phiên bản của mình. Chẳng hạn như ví dụ mình đang đi xe đạp chẳng hạn, liệu mình có thể chuyển sang xe máy, hay là đang đi đường làng mình có thể đi sang một đường bình thường, đường quốc lộ được không? Đấy là một cái ẩn dụ cho việc là chẳng hạn như là bạn đang làm một công việc mà thu nhập thấp, liệu mình có thể chuyển việc để có một thu nhập cao hơn hay không? Nói cách khác là cái công cụ để bạn kiếm tiền ấy, là cái cỗ xe của bạn, là cái xe đạp hay là xe máy hay là xe ô tô. Mình càng chuyển đổi cái mô hình này nó càng advance, càng thông minh, càng nhanh hơn ấy, thì mình sẽ càng đi nhanh hơn trên cái hành trình tài chính của mình. Có cách nào để mình có thể cải tiến hóa cái công cụ làm giàu của mình đổi việc, mình chuyển việc, mình học thêm để mình có thêm kỹ năng, mình có cái vị trí tốt hơn, hay là mình làm thêm, có cái việc gì mình có thể, ví dụ mình chưa xây dựng được cả một đế chế doanh nghiệp như là tác giả có nói trong sách, liệu mình có thể ví dụ giao hàng sau giờ làm việc chính này, mình có thể viết content freelance được không, mình có thể edit video được không, mình có thể làm YouTube ở ngoài giờ chẳng hạn. Thì đấy là một số gợi ý để mình có thể upgrade lên cái phương tiện giao thông hay là cái phương tiện kiếm tiền của mình. Và nếu mình có thể học hỏi thêm về kiến thức tài chính ở cấp độ nâng cao hơn một chút ấy, thì cũng như là mình đang lát nhựa cho con đường làng của mình trở thành đường quốc lộ, nó sẽ đi được bằng phẳng hơn, tránh được ổ gà nhiều hơn, và dần dần mình sẽ đi được nhanh hơn. Và cuối cùng là fast lane hay con đường nhanh, như các bạn có thể theo dõi ở trong video, để mà mình có thể đi ở con đường này có rất nhiều điều mình phải học. Giống như việc mình lái xe ô tô trên đường cao tốc vậy, để mình có thể an toàn là mình phải có bằng lái này, mình phải có giờ lái này, mình phải có kinh nghiệm lái, rồi mình phải chuẩn bị cái hệ thống của mình, tức là cái đường cao tốc băng để mình có thể chạy với cái tốc độ cao mà mình không bị đâm, mình không bị nổ lốp, mình không có cái nguy hiểm để cho bản thân mình. Nó đòi hỏi rất nhiều kỹ năng và rất nhiều điều mình phải học. Bản thân mình cũng đang đi trên con đường này, mình phải học rất là nhiều, học hàng ngày. Điều này không hề dễ dàng và không phải ai cũng làm được. Do vậy tác giả mới nói rằng là đây là con đường nhanh nhưng mà không dễ. Tuy nhiên nếu các bạn muốn bắt đầu cái con đường kinh doanh, hoặc là mình suy nghĩ về những cái hướng, cái mục tiêu mà mình có thể phát triển thêm ngoài con đường đi chậm hoặc là con đường truyền thống bình thường á, thì mình gợi ý mình sẽ bắt đầu bằng việc học thay đổi tư duy của mình về việc kiếm tiền và việc làm giàu, và cũng như là cách quản lý tài chính. Thì cái cuốn sách mình thấy rất hay về cái chủ đề này có tên là Rich Dad Poor Dad, hay là Cha giàu cha nghèo. Đây là cuốn sách rất nổi tiếng và ở Việt Nam in tái bản rất nhiều lần. Tuy nhiên mình thấy có rất nhiều review về cuốn sách này là không thực sự toàn diện và không viết bởi những người mà đã từng trải qua công việc làm hành chính lẫn công việc làm kinh doanh, hay là có rất nhiều cái nguồn review về cuốn sách nó hơi bị phiến diện với việc là tung hô toàn bộ mà không có cái tư duy phản biện. Do vậy mình quyết định làm video tiếp theo trong đề tài tài chính về chính cuốn sách này. Hãy nhớ
đăng ký subscribe kênh của mình để bạn có thể nhận được video thông báo ngay khi mình đăng video mới đây nhé. Và cũng như theo dõi bản tin bài học thứ 4 nơi mình chia sẻ ngay lập tức cái bài học mình đọc được trong cuốn sách hay như cuốn sách này và nhiều cuốn sách khác nữa. Các bạn người đã xem video và hẹn gặp lại. Bye!